Mở đầu chương trình Vầng Trăng Cổ Nhạc lần thứ 116 với chủ đề Việt Nam Gắm Hoa, chúng ta vừa theo chân các nghệ sĩ về thăm tỉnh Cà Mau, vùng đất cuối trời Tổ quốc và quê hương Tháp Mười Bát Ngát Hương Sen, qua ca cảnh Trăng Nước Miền Tây gồm các ca khúc Hồn Quê, Áo Mới Cà Mau và Tình Em Tháp Mười của nhạc sĩ Thanh Sơn, viết lời vọng cổ của tác giả Hoàng Song Việt, qua phần trình diễn của các nghệ sĩ Trọng Nghĩa, Nhân Hậu, ca sĩ Quốc Đại và nhóm múa Bình Minh. Kính thưa quý vị, qua phà Rạch Miễu, chúng ta sẽ cùng đến với vùng đất Bến Tre, quê hương của những vườn dừa xanh mát. Và thưa quý vị, tuy giờ đây phà Rạch Miễu cùng với Bắc Cần Thơ cũng như Bắc Mỹ Thuận đã được thay thế bằng những cây cầu vững chãi. Tuy nhiên thì thưa quý vị, những hình ảnh thật thân thương và gần gũi của những chiếc phà hàng ngày đưa khách và những hình ảnh đó luôn động lại trong thơ ca, và có lẽ những hình ảnh này sẽ bền mãi cùng năm tháng. Có những người đi xa Bến Tre, nhớ dừa buông tóc xõa vai thề, đêm đêm trở giấc nằm thao thức, mơ chuyến phà xưa đợi lúc về. Cùng
Tình yêu.